Tôi sốc không nói nên lời. Mẹ tôi vì không muốn ảnh hưởng đến đứa em trong bụng, bị sốt nửa tháng mà không chịu uống thuốc. Tôi nghiền nhỏ viên thuốc và lén cho bà uống. Bà hạ sốt nhưng khi bố tôi biết chuyện, đã đập gãy chân tôi. Con định hại chết em trai con à? 10 năm sau, em tôi thi đứng cuối lớp. Mẹ tôi tát cho tôi điếc tai. Năm đó, nếu không phải vì con cho mẹ uống thuốc trong thai kỳ, em con đâu có học dở. Đúng là đồ sao chổi. Để trả tiền học cho em trai tôi, mẹ tôi liên kết với bà góa họ Vương trong làng, bán tôi cho một lão già. Tôi bị hành hạ đến chết. Không nhớ rõ đã qua bao nhiêu ngày, lão già bóp cổ tôi dần không thở nổi. Tôi sắp chịu không nổi, rồi ông tát tôi một cái. Yêu ớt thế này thật là phiền phức. Đồ vô dụng, mai tao sẽ đến nhà mày đòi tiền. Khi mở mắt ra, tôi đã trọng sinh. Vào ngày thứ 10 mẹ bị sốt, mẹ muốn uống nước. Nhìn thấy cảnh này, tôi tin mình thật sự đã trọng sinh. Tôi nhìn chân mình, nó vẫn còn lành lặn chưa bị gãy. Tai tôi vẫn nghe được, cơ thể tôi vẫn hoàn chỉnh. Sao lại đứng ngay ra đó, mẹ gọi mà không nghe thấy à? Dạ con lấy nước ngay, tôi không dám chậm trễ nữa vội vàng bước đến. Thấy mẹ tôi nằm trên giường mồ hôi đầy đầu. Con quấn chặt trong chăn giày. Mẹ bảo uống nhiều nước để ra mồ hôi. Sẽ nhanh khỏi thôi, ngày xưa nhà mình không có thuốc, cảm cũng phải chịu đựng như vậy. Uống nhiều thuốc cũng có ích gì, con nói có đúng không? Mẹ tôi không nói được nữa, vì bà đã sốt gần nửa tháng, đúng vào ngày hôm nay của kiếp trước. Tôi thương mẹ, lấy nghiền thuốc thành bột và cho bà uống. Bố tôi phát hiện lấy ghế gỗ đánh gãy chân tôi. Mẹ tôi hạ sốt nhưng không cảm ơn tôi, mà còn khóc lớn. Hu hu hu, nếu con trai mẹ xảy ra chuyện gì, mẹ cũng không sống nổi. Láng giềng nghe chuyện đều chửi rủa tôi ác độc. Muốn hại chết đứa em trai chưa ra đời, danh tiếng của tôi hủy hoại hoàn toàn. Con làm cái gì vậy? Có phải muốn lén cho mẹ uống thuốc không? Mẹ bảo con đừng hòng nghĩ đến chuyện đó. Nếu em con có chuyện gì, mẹ sẽ không tha cho con đâu. Thuốc gì cơ? Thuốc gì cơ? Con định hại chết em trai à? Một câu em trai mà không quan tâm đến người sống. Nhưng điều đó là lựa chọn của họ. Tôi sẽ không xen vào nữa. Tôi tìm một túi nhựa và gom hết thuốc vào đó. Con định làm gì vậy? Ta không quản nổi con nữa à? Bố hiểu lầm rồi, con định vứt hết chỗ thuốc này đi. Mẹ tôi nằm trên giường trông chờ vào tôi. Nhưng lần này tôi sẽ không bị bà giả vờ đáng thương lừa nữa đâu. Biết là mẹ khó chịu vì em trai của mẹ cố gắng chịu đựng. Em đã đưa thuốc cho nhà hàng xóm, họ còn cho em một con gà. Tối nay ăn canh gà hầm. Bố rất vui, lớn rồi biết suy nghĩ rồi. Đúng là thế, bố không đối xử tệ với con đâu. Trước thế này thì tốt biết bao, chúng ta đều là một gia đình. Mà con đối xử tốt với em trai một chút, có để con chịu thiệt bao giờ đâu. Đi múc cho mẹ con một bát canh gà đi. Canh gà là của mẹ con, thịt gà là của bố và bà nội. Con chỉ có thể ăn bánh bao với dưa muối. Mẹ uống canh, mày để xa ra. Ngửi thấy mùi này là buồn nôn rồi. Không uống thì càng tốt, cứ đợi đi, mẹ yêu quý của tôi. Nana, mẹ đau quá. Con ngoan, con có thể đi tìm cho mẹ một viên ngậm cổ họng được không? Kiếp trước bà ấy cũng cầu xin tôi như vậy. Tôi đã thương bà ấy, lén đưa thuốc cho bà ấy. Nhưng sao vừa khỏe lại bà ta chỉ nghĩ đến đứa con chưa chào đời của mình. Vì đứa con đó mà bà ta tát tôi đến điếc cả tai. Cố Nhược Nam, xong chưa? Lại đây múc cho tôi bát cơm. Cút ngay, đừng nói chuyện này cho bố và bà. Cố Nhược Nam, cô điếc à? Lại lời biếng. Tôi nhìn ánh mắt van xin của mẹ. Trong đầu tôi toàn nghĩ về việc bà ta đã tát vào tai tôi như thế nào và đổ lỗi cho tôi vì đã cho bà ta uống thuốc, làm ảnh hưởng đến việc học của con trai bà ta. Tôi tự véo mình trong ánh mắt kinh hoàng của mẹ. Tôi hét lên, bố, bà nội, mọi người đến đây. Mẹ con đòi uống thuốc. Sao thế này? Ngay cả trẻ con còn biết điều. Nó còn biết bà bầu không được uống thuốc. Cố chịu thêm một chút, coi như vì cháu nội của tôi. Uống bát canh gà bổ dưỡng, ngủ một giấc ra mồ hôi là khỏe ngay. Tôi chịu hết nổi rồi. Tôi muốn uống thuốc. Tôi xin mọi người cho tôi uống một viên thuốc thôi. Chỉ một viên thôi không sao đâu. Xin mọi người đấy. Cô bị làm sao vậy? Tôi nói tử tế mà cô không hiểu à? Cô định hại chết con trai tôi à? 3 ngày không đánh cô không biết mình họ gì nữa rồi. Bố tôi kéo chân của mẹ tôi ra. Một mùi hôi hám của mồ hôi và dầu xông lên. Đừng đánh vào cháu tôi. Có tức thì đợi sinh xong rồi hãy đánh. Tôi thấy mẹ tôi giơ tay lên. Cố sức chắn lại. Nhưng chưa đầy một lúc bàn tay lại nặng nề giáng xuống. Đứng ngay ra làm gì, con không qua ngăn lại. Ba con sắp đánh chết em trai con rồi kìa. Tôi bước tới, mẹ ơi, ôi cháu ngoan. Chẳng ai gọi tên mẹ tôi cả. Họ chỉ gọi đứa con còn trong bụng mẹ tôi. Mẹ, nó hết thở rồi, ra đi, cháu ngoan đừng sợ. Bà nội tới cứu con đây, bà nội ở đây mà. Họ gọi hàng xóm đến khiêng mẹ tôi vào bệnh viện. Đến bệnh viện y tá lắc đầu. Quá muộn rồi, mẹ tôi đã không còn thở nữa. Vậy còn cháu tôi thì sao? Cháu tôi còn trong bụng mẹ nó mà. Đúng rồi, có thể mổ bụng ra cứu con tôi không? Người mẹ đã chết thì làm sao đứa trẻ sống được? Hơn nữa nó chưa có bụng to, đứa trẻ còn chưa thành hình mà. Mấy người nghĩ gì vậy? Nhưng họ nhất định không tin. La hét ầm ĩ lên làm loạn cả lên, nói rằng nếu không mổ lấy đứa bé ra thì sẽ ăn vạ. Tại bệnh viện, mai đến khi cảnh sát đến họ mới chịu dừng. Các anh cảnh sát, mấy người không thể thấy chết mà không cứu được. Cháu tôi còn trong bụng mà. Ôi cháu tôi tội nghiệp.
Bà không cứu được con, bà cũng không muốn sống nữa. Nhìn mẹ tôi gương mặt xám xịt nằm im đó, mẹ tôi nằm đó như một cái vỏ trống rỗng. Nếu có thể tôi thật sự muốn hỏi mẹ rằng, mẹ ơi, kết cục này có phải là điều mẹ mong muốn không? Đám tang của mẹ tôi được tổ chức rất hoành tráng, không phải vì mẹ tôi, mà là vì đứa em trai chưa chào đời của tôi. Bà nội khóc đến mức mắt gần như mù, bà liên tục chỉ vào ba tôi chửi mắng, giết con trai mày. Nếu không phải vì mày đánh nó sẽ không sợ đến mức nghẹt thở. Ôi cháu tôi tội nghiệp. Ba tôi không dám đánh bà nội, chỉ còn biết trút giận lên tôi, đổ lỗi vì tôi không cho mẹ uống thuốc. Nếu không phải tại mày, mẹ mày đã không cứ đòi uống thuốc. Mày cố ý hại chết con tao phải không? Mày đúng là cố ý hại chết con tao. Hôm đó ba tôi lại bị bà nội mắng, uống say rồi lại muốn đánh tôi. Tôi chạy khắp sân cố tình la lên, đừng đánh nữa mà. Con biết đi tìm em trai ở đâu, đi tìm em thật dễ thôi. Tìm cho ba một người vợ nữa là được mà. Được. Nam Nam có ý hay đấy, mày còn đứng đó làm gì? Mau ra ngoài tìm vợ đi. Nhưng đâu phải vợ dễ tìm vậy. Không ai thèm để ý đến ba tôi. Bà nội không phục quyết định tự mình ra trận. Con tôi thì đã chọn sẵn cho ba một cô rồi, là Vương Thôn Cô. Kiếp trước, chính cô ta nhận tiền của bà nội và bán tôi cho lão già đó. Những sự tra tấn phi nhân tính mà tôi đã trải qua, hắn cũng nên nếm thử một chút. Trên đường tan học tôi tình cờ gặp một thầy bói. Tôi dẫn thầy ấy về nhà. Ban đầu bà nội còn cầm chổi đuổi, bảo ông ấy đi ngay, nhà tôi không cần bói toán đi lừa người khác đi. Ba ơi, thầy nói có thể giúp con tìm em trai mà. Cháu ơi, thầy có thật sự giúp ta tìm cháu trai không? Ngươi và ta có duyên đây chỉ là chuyện nhỏ thôi. Sau đó, thầy ấy nói về những gì đã xảy ra trước và sau khi mẹ tôi qua đời, khiến bà dẫn thầy ấy vào nhà, mau rót nước cho thầy. Cháu trai của các người ở phía Nam. Phía Nam, thầy ơi, thầy có thể nói rõ hơn được không? Thiên cơ bất khả lộ, tôi và thầy trao đổi ánh mắt. Lập tức hiểu ra mọi chuyện. Bà ơi, thầy nói phía Nam, chẳng phải là chị cô Vương, sống phía Nam nàng ta sao? Cô Vương nào chứ? Đừng nói bậy bạ. Cô ấy là một của phụ đấy. Nói sai rồi, ta chỉ tính ra rằng vận số của cháu trai các người có liên quan mật thiết đến một góa phụ phía Nam làng. Thầy có phải là góa phụ Vương không? Không thể nói. Muốn có cháu trai thì phải sắp xếp đúng đắn. Thầy ở nhà tôi quấy rối cả ngày, đến lúc nhận tiền thì bà tôi bắt đầu tiếc tiền rồi. Thầy ơi, như vậy có phải hơi đắt không? Ba còn muốn có cháu trai không? Muốn thầy. Sau này nếu có chuyện gì tôi có thể tìm thầy nữa không? Hữu duyên sẽ tự gặp lại. Thầy không để lại bất kỳ cách liên lạc nào. Tôi tiễn thầy ra cửa đi xa rồi. Xung quanh chẳng có ai. Ông ta xé bộ râu và đưa hết tiền cho tôi. Đã nói là chia đôi cho cô mà. Được rồi cô bé, sau này có việc kiểu này nhớ gọi ta nhé. Được thôi, đây đâu phải là thầy bói nào. Chỉ là tôi thuê một kẻ lừa đảo bên đường ở chợ thôi. Còn những gì ông ta biết về mẹ tôi đều do tôi kể trước cho ông ta. Chỉ tiếc là bà nội tôi thông minh tính toán cả đời, rốt cuộc vẫn bị cháu gái lừa. Bà bắt đầu sắp xếp hôn sự cho bố tôi và cô Vương trong làng. Bố tôi thì không có ý kiến. Sau khi mẹ tôi qua đời, ông cảm thấy cô đơn lạnh lẽo, sớm đã muốn lấy vợ nhưng cô Vương lại không muốn. Bà tôi nhờ người mai mối tìm hiểu. Suốt một thời gian, cô Vương chỉ nói một câu, trừ khi tôi chết rồi mới có thể làm xác chết gà qua đó. Nếu không thì đừng có mơ. Bà nội tôi sốt ruột đến nỗi ăn không ngon, ngủ không yên. Một ngày bà hỏi tôi đến 800 lần, cái thầy bói đó còn liên lạc được không? Có chính xác không? Không phải lừa đảo chứ? Nếu bị lừa bà sẽ không tha cho con đâu. Sau đó bà nội kể lại toàn bộ sự việc hôm đó cho bố tôi, đặc biệt là chuyện bỏ nhiều tiền để sắp xếp đúng đắn. Cố Nhược Nam cô giỏi lắm, dám lừa cả bố mày đúng không? Thật ra hôm đó khi tôi tiễn thầy ra cửa, những chuyện như vậy, sao con không nói sớm hả? Con đúng là, tờ giấy gì đưa đây cho ta ngay. Trên tờ giấy vàng đầy những ký tự, trông như bùa chú lợi hại. Trên đó có một dòng chữ, nấu gạo thành cơm là được. Ý là gì? Chẳng lẽ bắt ép người ta sao? Thôi đi mẹ, ba còn tin mấy trò đò à? Con bé này hợp tác với người ngoài lừa chúng ta đấy. Con biết gì mà nói, cứ làm theo lời thầy dặn. Tối nay mẹ tự tay nấu ăn. Nam con đi mời cô Vương đến ăn cơm đi. Mời cô ấy làm gì? Đương nhiên là để làm vợ con rồi. Ngốc nghếch, bà nội tôi luôn mê tín. Bà rất tiếc tiền, thầy đã lấy nhiều tiền như thế. Dù có là giả bà cũng không dám thừa nhận. Hơn nữa bố tôi cũng rất hài lòng. Ông không quan tâm thầy thật hay giả. Ông cô đơn quá lâu chỉ muốn có chút vui vẻ. Cô Vương chỉ thích tiền tôi đến mời, mà cô ấy không thể mở cửa. Về bảo bố mẹ, cô đừng có mơ tưởng ếch muốn ăn thịt thiên nga nữa. Tôi không nói gì, chỉ nhét tiền vào khe cửa. Chờ vài giây cửa nhanh chóng mở ra. Cô định làm gì đây? Dì ơi, con thích gì? Nếu dì là mẹ con sẽ đưa hết tiền tiêu vặt cho dì. Nhà con cho con nhiều tiền tiêu vặt thế sao? Dạ, con còn một hộp đầy tiền nữa. Nếu dì muốn con sẽ đưa hết cho dì. Con đúng là, thôi được nể mặt con. Dì sẽ đến nhà con ăn cơm. Tôi nhìn dáng đi uyển chuyển của cô ấy, lo rằng cô sẽ không bao giờ trở về. Cô Vương chưa kịp ăn bữa cơm, đã bị bà nội Trúc thúc mê trói chặt vào giường. Bố tôi đứng nhìn thèm thuồng. Bà nội kéo tôi ra khỏi phòng.
Đi nào nào nào, con sắp có em trai rồi đấy. Cô Vương bị nhốt ở nhà tôi hơn nửa tháng. Chưa có thai thì chưa được ra ngoài. Thỉnh thoảng tôi đi ngang qua phòng, nghe thấy cô ấy kêu xin tha và rên đau. Cô ấy không dám hét lớn vì bố tôi sẽ đánh cô ấy. Kêu to quá ông ấy sẽ nhét tất bẩn vào miệng cô ấy. Bà nội luôn bảo tôi đừng nhìn lung tung. Bố mẹ con đang sinh em trai cho con. Trẻ con không hiểu chuyện đi chỗ khác chơi đi. Hơn nửa tháng trôi qua, dù có cứng đầu đến đâu cũng phải bị khuất phục. Huống chi bố tôi vốn chẳng phải người thương hoa tiếc ngọc gì. Ngày cô Vương đồng ý gả vào nhà, cô ấy đã không còn vẻ uyển chuyển như xưa. Ngày cô ấy được thả ra, tôi chạy đến ôm cô. Phản xạ của cô là ôm đầu sợ tôi đánh. Tôi sờ vào vết sẹo trên tay cô. Đau không? Cô từ từ buông tay nhìn tôi rồi bật khóc nức nở. Ha ha ha. Khóc cái gì mà khóc? Con gà mái không biết đẻ trứng. Mau đi làm việc đi. Vương thôn cô khập khiễng đi cho heo ăn. Tôi nhìn bóng lưng cô ta mà thấy sảng khoái. Khóc đi, ít ra cô vẫn còn sống. Kiếp trước bị cô bán cho lão già, tôi còn không có cơ hội để khóc. Sau khi Vương thôn cô dọn đến nhà tôi, bà nội tôi ngày nào cũng trông chừng, không cho cô ấy ra ngoài. Ban ngày làm việc, tôi đến thì sinh con, sống còn khổ hơn cả con heo nhà tôi. Cô ta không còn kiêu ngạo như trước nữa. Chỉ biết đứng yên một góc run rẩy. Ba tôi chỉ cần nhìn cũng làm cô ta sợ hãi, còn ngoan hơn mẹ của Nhược Nam. Biết thế ngày xưa tao đã cưới cô rồi. Ngoan ngoãn thì có ích gì, cái bụng mãi chẳng có động tĩnh gì, chẳng trách là góa phụ không ai thèm. Nghe những lời này Vương thôn cô trừng mắt nhìn họ, trong mắt đầy sự căm hận. Chừng cái gì không phục à, đi rửa bát đi. Tối đó hai chúng tôi rửa bát. Sau khi rửa bát xong, tôi thấy Vương thôn cô không quay về mà lén lút đi ra vườn. Sau một mình tôi thấy cô ấy lấy ra một sợi dây thừng từ trong túi và ném lên sàn nhà. Tôi biết cô ấy không thể chịu nổi nữa. Nhưng tôi cực khổ lắm mới đưa cô ta về. Đâu phải để cô ta chết ở nhà tôi. Mẹ ơi, mẹ làm gì vậy? Tôi không phải mẹ của cô. Cút đi. Mẹ ơi, mẹ không cần con nữa sao? Tôi nhìn cô ấy một cách tội nghiệp, nhưng cô ấy vẫn không dừng tay. Cột dây thường thành một nút thắt. Có thể đừng làm phiền tôi được không? Cô có ý gì vậy? Tiền trong hộp đều bị bà nội lấy hết rồi. Tôi chỉ còn lại chỗ này đưa hết cho cô. Vương thôn cô không ngờ rằng trong cái nhà này, người duy nhất giúp cô lại là tôi. Cô đưa hết tiền cho tôi. Vậy cô phải làm sao? Nếu họ phát hiện chắc chắn sẽ đánh cô. Cô mau chạy đi, đừng lo cho tôi, họ không dám đánh tôi chết đâu. Yên tâm, tôi chắc chắn sẽ đến cứu cô. Đừng nói mấy lời đó, mau đi. Đi chậm một chút nữa là họ sẽ phát hiện. Vương thôn cô vừa đi vừa ngoảnh đầu lại. Cuối cùng vẫn chạy đi. Sau khi Vương thôn cô bỏ đi, tôi cầm dao từ trong bếp hạ quyết tâm cứa vào tay mình. Ba ơi, mau tới đây, Vương thôn cô chạy mất rồi. Con bị thương rồi, họ không đánh tôi, chỉ chửi tôi vài câu rồi bỏ qua. Bà nội ngày nào cũng nhắc đến Vương thôn cô, bảo để cô ta sinh con trai. Con ở nhà chúng tôi ăn không ngồi rồi. Giống như cô chẳng có ích gì cả. Ôi cháu trai đáng thương của bà nhớ cháu lắm. Bà lúc nào cũng nói con gái là đồ lỗ vốn, con gái chẳng có ích gì. Bà ấy hình như quên mất rằng bà cũng là một người phụ nữ. Tôi biết Vương thôn cô chưa bao giờ là người dễ đối phó. Không lâu sau bà ta đã quay lại, khi quay lại còn mang theo cảnh sát. Ba tôi bị bắt vì tội giam giữ trái phép và hiếp dâm. Hiếp dâm cái gì, cô ấy là vợ tôi, ông ấy còn định phản kháng nhưng bị cảnh sát khống chế không thể động đậy. Chứng cứ rõ ràng, tôi khuyên ông đừng làm vậy. Tôi không dám nữa thưa cảnh sát, tôi không dám nữa, có gì nhầm lẫn rồi, họ đã kết hôn rồi mà. Họ là một gia đình rồi, ông nói họ là một gia đình. Đúng vậy. Giấy kết hôn đâu, lấy giấy kết hôn ra đi. Khi nhìn thấy bà tôi lại không lấy giấy kết hôn ra. Cảnh sát đưa bà tôi đi, bà tôi vẫn không bỏ cuộc chạy theo giải thích. Cảnh sát thật sự nhầm rồi. Vương thôn cô nói cô ấy đồng ý lấy ông ấy. Chỉ là chưa kịp đăng ký kết hôn thôi. Họ định vài ngày nữa sẽ đi đăng ký kết hôn. Con bé này là đứa trẻ cứng đâu à. Nói gì đi chứ. Dì Vương đã hứa với con những gì. Nói đi. Tôi im lặng không nói gì. Chỉ lặng lẽ nhìn theo bóng lưng ba bị đưa đi. Hàng xóm láng giềng chỉ trỏ. Bà nội kéo mạnh kéo tôi trở lại sân. Đại sư đâu rồi? Con còn liên lạc được với đại sư không? Ba ơi, bà cứ đánh con đi. Tất cả là tại con mới khiến ba phải ngồi tù. Này con nói gì mà xui xẻo thế? Ba con sẽ không sao đâu, chắc chắn sẽ không sao. Bà đã đưa cho đại sư bao nhiêu tiền rồi? Đại sư sẽ phù hộ cho chúng ta. Chắc chắn sẽ như vậy. Bà nội ngày nào cũng thắp hương cầu nguyện, nhưng không có thần linh nào bảo vệ bà. Ba tôi vẫn bị kết án tù. Bà nội đọc tin mà đừng không vững suýt ngất tại chỗ. Vương thôn cô lại quay về muốn đưa tôi đi. Bà nội tôi không chịu làm góa phụ. Bà giật con trai tôi đi. Giờ còn muốn giật cháu gái tôi nữa à? Giờ thì biết quý cháu gái rồi à? Chẳng phải bà nói nó là đồ lỗ vốn sao? Dù có là đồ lỗ vốn thì cũng phải chăm sóc tôi. Sống chết tôi cũng không để nó nhàn rỗi. Nghe những lời này thật khiến người ta lạnh lòng. Vương thôn cô cũng chẳng buồn tranh cãi. Như Nam con có muốn đi với gì không? Tôi biết Vương thôn cô đang tính toán gì.
Nghĩ đến bức thư kết án tù của ba, tôi biết kết quả kiểm tra sức khỏe trong tù của ông. Ba tôi đã nhiễm bệnh. Khi bà Vương ở cùng bố tôi để sinh con, chắc chắn bà ấy cũng đã bị nhiễm bệnh, chẳng còn sống được bao lâu. Với tình trạng như vậy, bà ấy có thể sống tốt được sao? Tôi không đi đâu, bà là người thân duy nhất của tôi rồi. Tôi không thể rời xa bà được chưa? Cút ngay, nếu không lần sau gặp tôi đánh cô mỗi lần. Đuổi được bà Vương đi rồi, bà lại sai tôi, đứng được ra làm gì còn không đi nấu cơm mà. Xoay bảo xong bà thản nhiên bước đi. Ai thèm ở lại với cô chứ? Nếu cháu trai của tôi còn sống, tôi đã chẳng thèm để ý đến cô. Cuối cùng thì đến lượt bà rồi, giấc mơ về cháu trai của bà tan vỡ hoàn toàn. Bà bắt đầu đặt kỳ vọng lên tôi, mong tôi sớm lấy chồng để sinh cho bà một đứa chắt. Bà liên tục đưa tôi đi gặp mặt hết người này đến người khác, nhưng bà chẳng chọn được ai. Trên người này không có tiền, người kia không chịu hầu hạ bà. Đồ vô dụng gả đi cũng chẳng được giá. Mà cháu trai tôi còn sống thì tốt biết bao, nó chắc chắn sẽ tìm được một cô vợ xinh đẹp sinh cho tôi một đứa chắt bụ bẫm. Chẳng bao lâu nữa, bà sẽ được gặp cháu trai yêu quý của mình thôi. Ba ơi, con nguyện ở bên bà hầu hạ bà cả đời. Bà đừng bỏ con chỉ còn mỗi bà là người thân thôi. Ba ơi, con sẽ ngoan, bà đừng trách con được không? Thời gian trôi qua, ngay cả bà tôi cũng dần thừa nhận rằng, dù tôi là đồ vô dụng, nhưng cũng không phải hoàn toàn vô ích. Tôi vẫn luôn kiên nhẫn đợi một cơ hội. Cơ hội này đã đến rất nhanh. Cái chết của mẹ tôi đã để lại một ám ảnh sâu sắc cho bà. Càng lớn tuổi bà càng sợ chết. Trước đây bà không muốn uống thuốc, giờ thì nhà đầy thuốc. Bà lúc nào cũng phải uống một viên, đó là viên thuốc an thần của bà. Ngày hôm sau bà tôi bị cảm lạnh sau khi dính mưa. Bà nằm liệt giường không dậy nổi, yếu ớt đưa tay về phía tôi, yêu cầu tôi cho bà uống thuốc. Ba ơi, uống thuốc không tốt cho sức khỏe đâu. Uống nhiều nước và ra mồ hôi ngủ một giấc là khỏe ngay. Cô định giết tôi hả con bé này? Cô không nghe thấy tôi nói gì sao? Tôi muốn uống thuốc. Vì vậy tôi đã đi rót rượu vào cốc nước, rồi lén mở tủ thuốc, lấy một hộp kháng sinh cephalexin đặt lên bàn. Sau đó rời khỏi phòng. Sáng hôm sau khi quay lại cơ thể bà đã lạnh ngắt. Trong tang lễ tôi khóc lóc đau đớn. Hàng xóm đều khen tôi là một đứa cháu ngoan, nói rằng số phận tôi thật đáng thương. Mọi người nói tôi là một đứa trẻ đáng thương. Tôi khóc và hét lên rằng tôi đã mất hết người thân. Giờ tôi là trẻ mồ côi, tôi không muốn sống nữa. Tôi muốn đi tìm bà nội của tôi. Một mình con cũng phải sống tốt chứ. Không thể để bà nội con đau lòng đâu. Đúng vậy, con còn trẻ lắm. Bà nội con chắc chắn cũng mong con sống tốt mà. Và rồi sau những lời khuyên bảo của mọi người, tôi cuối cùng đã quyết định không tự tử nữa. Thời gian trôi qua, tôi nói với hàng xóm rằng tôi định ra ngoài, khám phá thế giới. Đây là nơi tôi đau lòng nhất. Tôi đã mất tất cả người thân ở đây. Tôi không muốn ở lại nữa. Hàng xóm rất nhiệt tình giúp tôi bán căn nhà. Trước đó còn một việc rất quan trọng là trừng phạt. Lão già và con trai lão đã hành hạ tôi kiếp trước. Kiếp này tôi muốn họ phải chịu sự trừng phạt. Họ sống ở làng bên. Tôi đã bí mật theo dõi họ mấy ngày nay. Tôi nghe thấy tiếng khóc của phụ nữ vọng ra từ nhà họ. Họ đang đánh đập và ngược đãi những cô gái bị mua bán. Tôi lấy điện thoại mới mua và gọi điện báo cảnh sát. Tôi tố cáo họ giam giữ người và buôn bán phụ nữ bất hợp pháp. Và như vậy, lão già và con trai lão đã bị trừng phạt thích đáng. Tôi cầm tiền bán nhà rời khỏi thành phố này. Ngồi trên tàu nhìn ra ngoài cửa sổ, tôi cuối cùng đã không nhịn được mà bật cười. Nhớ lại hai kiếp của mình. Tôi vừa khóc vừa cười, cảm xúc không thể kiềm chế. Sau khi tìm được nơi trú chân trong thành phố, tôi dần dần nguôi ngoai. Tôi học lại 2 năm và cuối cùng đỗ vào một trường đại học. Sau khi tốt nghiệp tôi được tuyển vào một công ty. Sau nhiều năm làm việc tôi tự lập công ty riêng. Trong công ty của tôi có rất nhiều người giống tôi. Họ cũng giống như tôi. Từ khi sinh ra đã bị gán mác là đồ vô dụng. Nhưng điều đó thì có sao chứ? Chúng tôi sẽ tiến lên, tạo ra một cuộc sống mà không ai có thể định nghĩa được.